Xin chào quý nhà đầu tư đang theo dõi chương trình Mastock Live giải mã thị trường được thực hiện bởi công ty cổ phần chứng khoán Miraset. Xin mời quý nhà đầu tư điểm lại những tin chính trong tuần vừa qua. Tôi là Thu Hà, rất vui được đồng hành cùng quý nhà đầu tư trong buổi phát sóng ngày hôm nay với một chủ đề đang được các nhà đầu tư rất là quan tâm, đó là trở về vùng cân bằng. Sau những phiên giằng co và biến động mạnh thì VN Index đã có dấu hiệu phục hồi trở lại, tạo cảm giác như thị trường đang xoay về vùng cân bằng. Nhưng liệu đó có phải là một vùng giá an toàn để nhà đầu tư yên tâm giải ngân hay không, hay chỉ là một dấu hiệu tạm thời trước khi có những xoay chuyển bất ngờ từ quốc tế? Ngay bây giờ chúng ta xin chào đón anh Đồng Thanh Tuấn, là chuyên viên phân tích của công ty cổ phần chứng khoán Miraset Việt Nam để cùng điểm lại những chuyển động trong tuần vừa qua. Xin chào anh Tuấn ạ. Xin chào Thu Hà, xin chào quý nhà đầu tư. Tuần vừa qua thì thị trường đã có những rung lắc khá là mạnh, đặc biệt là trong phiên phá vỡ giả với biên độ dao động tới là 70 điểm trong một thời gian rất là ngắn. Thì tuy nhiên VN Index kết tuần vẫn giữ được mức điểm là 1.229 điểm. Anh Tuấn thì có thể chia sẻ cụ thể hơn về bức tranh toàn cảnh thị trường tuần qua, về diễn biến dòng tiền, nhóm ngành và động thái từ khối ngoại thì đang có tạo tín hiệu tích cực hay là chưa vậy ạ? Cảm ơn câu hỏi của Hà. Thì quý nhà đầu tư thấy là trong tuần rồi thị trường chúng ta khá là biến động. Phần lớn chắc đến về việc các tức vĩ mô bên ngoài đi tác động ngược trở lại với thị trường Việt Nam. Đối với thị trường trong nước, chúng ta thấy là VN trong tuần rồi tăng hơn 10 điểm và chúng ta thấy là thị trường chúng ta tiếp tục cái đà phục hồi và một thứ hôm nay khá là tích cực. VN chúng ta có là đóng cửa tại mức là 1.229,23 điểm với mức tăng khoảng tầm 0,83%. Với phần lớn mức tăng là đến từ nhóm ngân hàng, nhóm bất động sản, bán lẻ vải và B. Dẫn dắt đà tăng trong tuần rồi chắc là chủ yếu đến từ một số cổ phiếu như là Vinhome này, rồi Thế Giới Động, Masan này, rồi cùng với một số cổ phiếu khác của nhóm Vingroup như là VRE cũng như là của VIX. Thì nhìn chung như tuần rồi chúng ta thấy là cái đà tăng chúng ta nó khá là khó đoán đi. Tại vì ở tuần trước tôi đã từng đề cập với câu chuyện là chúng ta sẽ có thể có một cái đà nó giảm trong ngắn hạn để ta sẽ quay về một cái vùng cân bằng mới, kinh lại một vùng hỗ trợ nó khá là cũ đi. Một cái vùng đó là 1.140 điểm đến 1.150 điểm gì đấy. Thì đúng trong tuần rồi chúng ta có một cái đà nó giảm về nó thật, đó là mức giá thấp nhất của tuần rồi, tôi nhớ không lầm là 1.136 điểm. Nó sẽ giảm dưới vùng 1.140 một xíu thôi và chúng ta lập tức có lực cầu tái trở lại. Và mọi thứ của cái đà giảm và tăng trong tuần rồi đó, nó diễn ra trong vòng 1 giờ đồng hồ mà thôi. Là nó gần như giống một phiên phá hoại giả ở một quy mô lớn hơn bình thường. Xét về phía của nhóm nhà đầu tư nói chung á, chúng ta thấy là trong tuần rồi chắc là khối ngoại họ mua ròng trở lại. Điều tích cực đầu tiên, họ ngắt được cái mạch bán ròng khoảng tầm 11 tuần gần nhất để mà họ mua ròng khoảng tầm hơn 600 tỷ. Trước đây chúng ta thấy là khối ngoại họ giải ngân khá là lớn đối với một số cổ phiếu như là Hòa Phát là khoảng tầm hơn 500 tỷ, Thế Giới Động là khoảng tầm hơn 300 tỷ. Ở chiều ngược lại họ bán ròng với cổ phiếu là HCM hoặc là FPT. Bên cạnh câu chuyện của khối ngoại, chúng ta thấy là nhóm nhà đầu tư chọn trước trong nước là họ vẫn đang bán ròng, nhưng mà trên thực tế chúng ta thấy là tự doanh họ mua ròng trở lại rồi. Họ mua ròng khoảng tầm 1,3 nghìn tỷ, chủ yếu là giải ngân một số cổ phiếu lớn như là Thế Giới Động, FPT, Vingroup, Masan cũng như là về Vinamilk. Thì tổng quan tuần rồi chúng ta thấy là cái đà tăng chúng ta vẫn tốt, chúng ta không thấy được đà tăng của thị trường chung cũng như các thị trường chứng khoán khác trong khu vực nên thị trường được cái đà phục hồi. Và cái động lực chính trong tuần rồi chắc không đến từ câu chuyện trong nước đâu, mà vấn đề câu chuyện thế giới nhiều hơn. Dạ vâng. Thì tuần vừa rồi thì chúng ta cũng chứng kiến thêm những biến động đáng chú ý từ quốc tế. Khi mà Tổng thống Trump quay xe và hạ giọng trước Trung Quốc và không còn tạo áp lực lên Chủ tịch Fed như trước nữa, thì điều này đã giúp chứng khoán Mỹ hồi phục, vàng giảm sâu và Bitcoin tăng mạnh trở lại. Thì anh Tuấn có đánh giá thế nào về sự xoay chuyển này, và liệu thị trường toàn cầu đã thực sự ổn định hơn hay chưa, hay là vẫn còn nhiều rủi ro tiềm ẩn vậy ạ? Đây câu hỏi khá là hay. Chứ mà rồi tôi thấy là mình đã có chắc là 3 câu chuyện đi. Câu chuyện đầu tiên là Tổng thống Trump đã có liên tục có những cái lời đe dọa rằng ông sẽ sớm sa thải ông Powell, tức là ông chủ tịch của Fed. Chứ tới chúng ta nhìn nhận rằng câu chuyện là
liệu tổng thống Trump ông ấy có đủ quyền để làm điều này hay không. Thì xét về mặt hiến pháp cũng như là về các yếu tố khác về mặt chính trị của nền tảng chính trị của Mỹ á, thì trên thực tế tổng thống có thể có quyền, nhưng mà trên thực tế chúng ta cần hơn cái sự tăng quyền phân lập của về phía lập pháp của Mỹ, tức là bản thân Fed họ cần phải được độc lập ra khỏi các động thái về mặt chính trị. Tại vì chúng ta thấy là Fed họ các bạn họ có một tư riêng của họ về câu chuyện là họ cần phải đảm bảo về lạm phát ổn định. Fed cũng cần phải tối ưu hóa số lượng việc làm trong nền kinh tế. Thành ra là nếu như ông tổng thống nào lên cũng ép Fed là phải hạ lãi suất là tăng trưởng kinh tế, thì rất khó mà kiểm soát được câu chuyện là về lạm phát. Và từ lạm phát chúng ta có những vấn đề nó lại càng đau đầu hơn. Và trên thực tế chúng ta thấy là Powell ông ấy vẫn đang rất cứng rắn về quan điểm của mình, rằng ông ấy vẫn đang làm đúng. Hành động của Fed hiện tại vẫn đang đúng theo những gì mà chúng ta đang cần, đó là chúng ta cần một Fed thận trọng, rằng chúng ta vẫn nghĩ là họ sẽ cắt lãi suất nhưng mà họ sẽ cắt một cách thận trọng hơn tùy vào số liệu trên thị trường. Tiếp theo là chúng ta thấy là ông Trump ông đã có phần hạ giọng hơn về phía thuế quan của Trung Quốc. Thực tế là chúng ta có là ông Trump liên tục là thúc giục Trung Quốc rằng phải bước vào đàm phán đi, và đưa ra một số thông tin khá là khó kiểm chứng là câu chuyện là Hoa Kỳ và Trung Quốc đã bắt đầu bước vào đàm phán rồi. Nhưng trên thực tế trong tuần rồi chúng ta thấy một thông tin nó khá là trái ngược, là câu chuyện là Trung Quốc họ lên tiếng, họ từ chối rằng họ chưa từng đàm phán với Trung Quốc, họ chưa từng đàm phán với Mỹ về thuế quan lần nào cả. Và Trung Quốc họ cũng đưa ra một thông điệp nó khá là cứng rắn rằng bây giờ Mỹ muốn đàm phán thì Mỹ phải bỏ toàn bộ thuế quan trước đó thì họ mới bước vào đàm phán. Thì câu chuyện cuối cùng là câu chuyện là phía Mỹ họ đang cân nhắc việc là sẽ giảm mức thuế quan của Trung Quốc từ 145% về ở cái vùng nó thấp hơn khoảng tầm 50-65%. Và tất cả các thông tin này nó làm cho thị trường nó trở nên nó phấn khởi hơn. Chúng ta thấy là vàng giảm khá là mạnh, giảm đến tầm 200-300 đô đối với dạng vàng thế giới chỉ vòng vài ngày thôi. Thứ hai là lãi suất trái phiếu của chính phủ Mỹ đối với kỳ hạn 10 năm là hạ nhiệt, tương đối là tốt. Thứ ba chúng ta có câu chuyện là cổ phiếu Mỹ là tăng phục hồi trở lại và nó gần như duy trì sắc xanh ở trong cả 34 phiên gần nhất. Thì bình diện chung chúng ta chỉ còn một thông tin nhất thôi là ông Trump ông quay xe, là như thị trường là gần như là đã trừ hoàn toàn. Vâng. Có vẻ như là nhà đầu tư cũng đang kỳ vọng khá là lớn vào cuộc hòa giải giữa Mỹ và Trung Quốc. Tuy nhiên thì có một số ý kiến cho rằng đây chỉ là một sự lạc quan thái quá, bởi vì các phát ngôn từ phía Mỹ thì vẫn chưa có ổn định cho lắm. Theo anh Tuấn thì tâm lý thị trường hiện nay đang nghiêng về phía kỳ vọng hay là vẫn mang tính phòng thủ là chủ yếu? Và liệu có cơ hội nào cho Việt Nam trong bối cảnh này hay không? Đặc biệt là thu hút FDI để cho xuất khẩu ạ? Nếu mà nhìn bức tranh lớn hơn một xíu, chúng ta có được một cái câu chuyện đầu tư đi, một cái bối cảnh đầu tư. Chuyện này nó có từ khoảng đầu tháng 4 đến hiện tại là chúng ta có 2 chữ thôi: Sell America, tức là bán tất cả mọi thứ liên quan đến Mỹ. Là trong tháng 4 chúng ta thấy có một giai đoạn là gần như là chưa từng có trong tiền lệ, ít nhất kể từ năm 1980 hiện tại. Chúng ta có S&P 500 giảm hơn 5% trong vòng một tháng, rồi đồng đô la chỉ số DXY giảm hơn 5% trong tuần rồi, ở trong tháng tháng 4 vừa rồi. Lợi suất trái phiếu của Mỹ tăng mạnh, và tăng khoảng tầm hơn từ 10 đến 20 điểm cơ bản, tất cả mọi thứ trong vòng một tháng. Thành ra chúng ta có một câu chuyện là Sell America, tức là bán tất cả mọi thứ liên quan đến Mỹ. Thì chỉ trong vòng vài ngày mọi thứ này đã thay đổi rồi. Chúng ta có lợi suất trái phiếu hạ nhiệt, S&P 500 thì tăng trở lại, rồi đồng đô la cũng đang ổn định trở lại rồi. Thì để mà nói là một thứ thay đổi hay chưa, tôi nghĩ là vẫn chưa đâu. Xét về phía quan điểm của hai quốc gia là của Bắc Kinh và phía Washington, thì tôi thấy một câu chuyện rằng cả hai ông lớn này đều đang có động thái là chờ phía còn lại là họ sẽ phải phản ứng trước. Trong một cái nghịch lý của game theory này có một câu chuyện rất là hay là trường hợp tốt nhất là cả hai quốc gia này đều phải cùng hợp tác thì sẽ là đôi bên cùng có lợi. Nhưng trên thực tế thì theo nguyên tắc của nghịch lý của người tù thì tôi thấy là cả hai tù nhân họ sẽ đều chọn là phản bội. Ta sẽ thấy là hiện tại Trung Quốc và Mỹ đều chọn cách là áp thuế lẫn nhau, ông tăng bao nhiêu tôi tăng bấy nhiêu. Và cái mấu chốt đầu tiên sẽ là câu chuyện là một bên phải thay đổi,
chính sách của mình. Chúng ta thấy là phía Mỹ họ đã chọn cách là miễn áp thuế đối ứng đối với một số mặt hàng liên quan đến linh kiện điện tử, điện thoại, đặc biệt cái mặt hàng được sản xuất bởi công ty của Mỹ. Thì cái nhóm này ở phía Trung Quốc bị ảnh hưởng khá nhiều, tại vì chúng ta vẫn thấy là 80% lượng iPhone của Mỹ đến từ sản xuất tại phía Trung Quốc. Thì cái điều này nó là điều tích cực cho phía Trung Quốc và cũng như về phía Mỹ nói chung. Trung Quốc hiện tại đang đáp trả bằng câu chuyện là họ sẽ cân nhắc việc là dỡ bỏ một số cái lệnh áp thuế đối ứng 125% đối với một số cái mặt hàng là chip bán dẫn, tại vì những mặt hàng này họ không xuất được, thì họ chịu cách là ok, chúng ta sẽ giảm thuế cho những mặt hàng này. Và họ đang làm một cái gọi là khảo sát đối với một số doanh nghiệp nội địa rằng có mặt hàng nào cần phải được miễn trừ hay không. Thì bệnh viện chung chúng ta thấy hai ông lớn này đều đã gọi là hạ giọng rồi, nhưng mà để mà nói thực tế là chúng ta sẽ có một cái kết quả thảo luận, kết quả thương lượng nó chắc chắn và nó đi đến về việc là giấy tờ ấy, là giấy trắng mực đen á, thì theo như tôi thấy nó còn khá là xa. Ở đây chúng ta sẽ thấy là Bắc Kinh họ không cần vội trong cái chuyện này và Mỹ thì lại vội hơn. Thế là chúng ta thấy là cái hành trình 100 ngày đầu tiên của ông Trump nó khá là trắc trở, nó khá là thách thức, tại vì với mỗi tuần chúng ta mở cửa thị trường thì đều là có những cái thông tin mới về phía ông Trump. Và ông Trump hiện tại thì vẫn chưa có một cái thành tựu nào đáng kể trong 100 ngày đầu tiên cả. Thì về phía Mỹ thì ông Trump đang vội hơn. Bắc Kinh thì không vội lắm đâu. Và tôi nghĩ có khả năng là Trung Quốc họ sẽ phải kéo dài cái đàm phán này ra. Maybe là cái kết quả cuối cùng sẽ cần chờ đến kỳ bầu cử giữa kỳ của Mỹ, tức là phải tầm 2026 để có kết quả nó thực tế hơn. Còn bệnh viện chung từ phía Việt Nam thì tôi nghĩ là câu chuyện rằng cái việc mà Mỹ hạ giọng, Trung Quốc bắt đầu nhượng bộ nhiều hơn, và các quốc gia khác như là Ấn Độ và Nhật Bản, Hàn Quốc bắt đầu bước vào đàm phán với Mỹ, thì đây là những cái nền tảng đầu tiên mà Việt Nam đang cần. Chúng ta cần những cái kinh nghiệm từ người đi trước, chúng ta cần những cái động thái rõ ràng hơn về phía Mỹ, và hiện tại chúng ta thấy là maybe chúng ta sẽ có những cái thỏa thuận nó tốt hơn so với gì chúng ta từng kỳ vọng. Nhưng mặc dù nhìn bối cảnh chung chúng ta vẫn có rất khó để đưa cái mức thuế quan và mức thuế đối ứng của Mỹ áp cho Việt Nam về không. Nhưng ở kịch bản trung tính đi thì chúng ta sẽ thấy là Mỹ áp thuế tầm 10-20%. Mức thuế này mặc dù nó không có tác động quá đáng kể nhưng mà vẫn có nhất định đối với dòng vốn FDI. Vâng, cảm ơn anh Tuấn ạ. Trong tuần này thì chúng ta còn một điểm sáng khác đáng chú ý, đó là hệ thống KRX sẽ đi vào vận hành. Thì đây cũng là một bước tiến quan trọng trên hành trình nâng hạng thị trường. Tuy nhiên thì hiện VN Index vẫn đang đối mặt với những biên độ dao động khá là lớn. Nhiều cổ phiếu thì chưa trở lại vùng trung lập và tâm lý nhà đầu tư vì vẫn đang còn khá là thận trọng. Thì anh Tuấn có đánh giá như thế nào về triển vọng của VN Index trong tuần tới, và đâu sẽ là chiến lược phù hợp cho nhà đầu tư ở thời điểm này vậy? Có thể thấy thì tuần này thì chúng ta sẽ thấy là thị trường sẽ không có biến động đáng kể đâu. Và cái view của Tuấn hiện tại sẽ là view của tháng 5 nói chung, đó là nhìn chung chúng ta thấy một giai đoạn là thị trường bắt đầu ổn định, bắt đầu từ việc là các quốc gia họ bắt đầu tiến vào giai đoạn đàm phán. Chúng ta sẽ không kỳ vọng rằng sẽ có bất kỳ một thông tin nào gọi là tương đối xấu hoặc là nó tương đối là nó khó đoán từ phía Mỹ. Đó là cái kỳ vọng đầu tiên. Nhưng mà thực tế thì ở phía Mỹ thì cái lời phát biểu của ông Trump hiện tại nó vẫn khó đoán. Đó là chúng ta tuần trước đã từng đề cập tới câu chuyện là ở bản thân ở trong cái nội các của Mỹ đã có những cái sự chia rẽ, những sự gọi là khác biệt về quan điểm rồi. Chuyện là áp thuế, đúng áp thuế nhưng mà áp thuế bao nhiêu? Ông thì nói cao, ông thì nói thấp, và ông thì kêu chúng ta sẽ cần phải cân nhắc lại là áp thuế như thế nào là hợp lý nhất. Thì cái hành trình sắp tới vẫn còn khá là chông gai đến trong tháng 5. Về phía Việt Nam thì tôi nghĩ rằng chúng ta sẽ còn chờ nhiều hơn vào cái yếu tố nội địa. Câu chuyện KRX một câu chuyện khá là phù hợp ở điểm hiện tại. Chúng ta vẫn thấy là cái lộ trình thăng hạng của chúng ta nó đang đúng theo lộ trình. Ít nhất là với FTSE thì Tuấn Vân sẽ kỳ vọng là tháng 9 chúng ta vẫn được nâng hạng theo FTSE. Ít nhất là 2026, 2027 chúng ta sẽ có những cái bước tiến mới hơn về câu chuyện là MSCI. Cái là một ví dụ điển hình, chúng ta đã thực hiện được cái mới nó khá là lâu rồi, và nó mở đường cho cái đoạn tháng 5 nó khởi sắc hơn một phần nào. Và xét về câu chuyện thị trường một xíu thì tôi nghĩ là
cái đà tăng của tuần trước đó và tuần vừa qua á, nó phần nào nó hình thành được một cái nền khá là chắc về câu chuyện là thị trường mình vẫn đang nằm trong vùng định giá rẻ, các doanh nghiệp trong nước vẫn đang gặp mục tiêu tăng trưởng lợi nhuận khá là tốt. Thành ra câu chuyện là maybe chúng ta sẽ có những cái đợt điều chỉnh nó mang tính ngắn hạn thôi, đâu đó khoảng tầm 1.180 điểm đến 1.200 điểm là vùng hỗ trợ đầu tiên. Và nếu mà trước khi chúng ta tiếp tục xuống tăng, nó mang tính bền vững hơn, nó chắc chắn hơn và được hưởng lợi bằng những câu chuyện tăng trưởng nó dài hạn hơn và hướng về cái vùng kháng cự mới là vùng 1.280 điểm, ít nhất là vào trong tháng 5. Dạ vâng. Cảm ơn anh Tuấn với những chia sẻ rất là thực tế khi mà thị trường còn đang trong giai đoạn nhiều biến động như thế này. Hy vọng rằng qua chương trình ngày hôm nay, quý nhà đầu tư đã có thêm cho mình những thông tin cập nhật và góc nhìn sâu sắc hơn về thị trường để phần nào định hình được chiến lược giao dịch cho tuần mới. Chương trình Mastock Live giải mã thị trường đến đây xin phép được khép lại. Cảm ơn quý nhà đầu tư đã quan tâm theo dõi và đừng quên gặp lại chúng tôi vào mỗi sáng thứ Hai đầu tuần để cùng nhau cập nhật những thông tin về thị trường cũng như là tìm kiếm thêm những cơ hội đầu tư mới. Đến đây Thu Hà và anh Tuấn xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong buổi phát sóng tiếp theo.